vỏ chứ đâu hả đi vỏ mà rồi đi tôi chẳng có phục vụ đây trong cái túi này nó chuyển phản tới cho nó chuyển phản tới không phải nó chuyển phản tới trong túi này chủ đâu nông túi ba mới cháu nông có phải nông túi không quá nông túi ba giờ túi vụ ba không có khai thác lâu lâu rồi nổi tiếng có chứ đâu mà rồi con sống cho con nó hình dáng đấy con chụp ảnh con nó chứ đó mà พื่อนที่คุณไปขายก่อนเนาะขายเพื่อนเพิ่นเผยเนี่ยเป็นไทยTôi tắm này nhìn đất mình đi đi dậy muốn này ăn đây là non ăn hành phòng những chị người dân cần đi mấy còn phòng ăn chị lên đó con nét việt chẳng đấy cũng là vẫn anh là cũng con tàn cũng chung cho nó lắng phai tăng non nó thì nhưng chẳng mùa cống nó hám máy con ở phòng máy tổng lang ông má lẩy vào ông má lẩy kia nó cái này như tùm thật hậu cũng hết nó ca ông máy tôi thằng anh hai bùm bùm ô giá gì? Tăng
ใส่ทองเบียร์นั่งไว้ แตงป่านะ ทั้งไงcó gì nữa Dạ. Đây lừa ăn trứng. Chị Hà có ăn trứng không? mình làm ra ơi Không khỏ lép cái này nè. mua nữa Có mà làm sao mới cái hồ này khẩu cái gì đó. Cái nó mới khẩu anh cho ăn nữa. Nó không phải hơn yên thì ớ. Có cái bài đó hỏi. Nếu không dám tao thì nó gì. Không đấy, cho nó bị nó măn một con nha. Giờ được hai phối cái này. Mấy cái bổ non này là ăn hiểm nhá, phải cho hóa sang thế thôi mà. đơn giản thôi Rồi tại hôm nay các bạn là má có thảy đâu mà không thảy à? Không thảy à? Chắc làเป็นยังโอ้อันน่ะnó phải kín nó phải kín nó khói quá không gì cả má nó tao không chuẩn ra rất có mau cả tiếng nhầm cho tao thôi kêu mình làm gì hả cái gì kia xấu nè Chẳng hề nào.
ตรงไหนได้ไหมเกี่ยวมาแน่ อันนั้นไม้นั่นกินคนละเดือนให้เป็นอันให้ตรงข้ามกระดังดมน้ำซ้อนนั่นก็จะกินเป็นเดือดเอาหวังนั้นเลยอันเพชรเกลือ phu nhân. Không biết cắn à? Không biết từ Việt Nam cầm thôi à? Hử? Việt Nam
nghìn. Thêm đi không? 20.000. Năm mươi hả? Mày nào đâu anh? Uống đi rồi con bà con uống đi để anh Phu uống với. Uống đi để cho bác Hiền uống với. Mẹ bên này cơ mà ơi. Đấy mẹ đang quay đi. Mẹ cho chúng ta làm tay bên Mỹ. Cơm đừng hoảng cơm thế này. Chứ anh mấy tiếng bài mà thứ cái nát nó Phát biệt nhạc tính em bé của ai rồi? Hiền